Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh du lịch của Thỏ Trắng. Giấc mơ Mỹ hay một lần được đặt chân đến đất nước Mỹ là điều mơ ước của rất nhiều người. Đến đây bạn có cơ hội được chiêm ngưỡng những sân khấu hoành tráng, những tòa nhà trong chơi, thư viện khủng và vô số những điều thú vị khác. New York còn là nơi hội tụ đa dạng nền văn hóa, kiến trúc, nghệ thuật, lịch sử và giải trí. Chỉ vài phút sau đây sẽ giúp bạn hiểu rõ hơn về đất nước Mỹ, cùng chúng mình khám phá ngay 10 địa điểm tham quan hàng đầu ở thành phố New York, Mỹ. Sẵn sàng nào? Đầu tiên phải kể đến tượng nữ thần tự do, đảo Enid. Biểu tượng của tự do chính trị, dân chủ là một điều không thể bỏ qua. Tọa lạc trên đảo Tự Do rộng 12 mẫu Anh ở cảng New York. Tượng nữ thần tự do là một món quà của người dân Pháp được trừ tịch làm đài tưởng niệm quốc gia vào ngày 15 tháng 10 năm 1924. Ngọn đuốc trên tay phải của bức tượng thể hiện cho ánh sáng dẫn đường tới tự do, bình đẳng và bác ái. Tượng nữ thần tự do thu hút hơn 4 triệu lượt khách tham quan. Du lịch Mỹ mỗi năm với kiến trúc độc đáo của riêng nó. Năm 1886, sau khi xây dựng hoàn thành, nó là bức tượng cao nhất trên thế giới. Đến năm 1984, tượng nữ thần tự do được công nhận là di sản văn hóa thế giới. Số lượng bản sao của tượng nữ thần tự do ngày càng nhiều. Bạn có thể ngắm nó ở Na Uy, Anh, Nhật Bản, Philippines và ngay cả Việt Nam. Tuy nhiên, chỉ khi đi du lịch tại Mỹ, bạn mới có thể tìm đúng vẻ đẹp đặc trưng của bức tượng nữ thần tự do. Để ghi nhớ về biểu tượng kiêu hãnh này, chính phủ Mỹ đã cho in hình tượng nữ thần tự do trên đồng 10 đô. Đảo Enid ở vịnh thượng New York là cửa ngõ đón nhận hàng triệu người nhập cư vào Hoa Kỳ từ năm 1892 đến năm 1954, khi nó từng là trạm kiểm soát nhập cư nhộn nhịp nhất trên đất nước Mỹ. Hòn đảo là một phần của tượng đài quốc gia, tượng nữ thần tự do. Thứ hai là công viên trung tâm với vai trò khách mời trong hơn 350 bộ phim Hollywood. Công viên công cộng đầu tiên của Mỹ đã gắn liền với hình ảnh người dân. Tuy nhiên, việc tận mắt trải nghiệm công viên trung tâm luôn gây kinh ngạc cho khách du lịch. 843 mẫu Anh thanh bình đại diện cho một trong những nơi thư giãn nhất để tham quan ở thành phố New York. Ghé thăm để xem người dân New York vui chơi như thế nào, ném đĩa bay, tắm nắng hay thuê một chiếc xe đạp chạy bộ thư thái trên những con đường mòn địa hình hỗn hợp. Hay là thuê một chiếc thuyền có mái chèo để đi câu cá, thưởng ngoại. Vào mùa đông, bạn có thể đến sân băng ở đây với rất nhiều trải nghiệm tuyệt vời cho du khách. Nó như là cả thế giới bé lại trong công viên xanh này vậy đó. Thứ ba là tòa nhà Empire State on top of the roof. Tòa nhà Empire State là một trong những biểu tượng của thành phố New York. Kiến trúc Art Deco cổ điển của tòa nhà Empire State 102 tầng khiến đây trở thành một biểu tượng khác của thành phố. Hãy chắc chắn rằng bạn luôn mang theo máy quay nhé. Vì biểu tượng New York sẽ cung cấp một tầm nhìn tổng thể về thành phố New York văn minh hiện đại. Ngoài ra, bạn đừng bỏ lỡ việc chiêm ngưỡng những nét kiến trúc, trang trí nghệ thuật tráng lệ của tòa nhà. Để có thời gian tham quan đẹp nhất trong ngày, bạn hãy đặt vé mặt trời mọc. Tuy nhiên, chỉ có 100 vé mỗi ngày được bán ra thôi. Địa điểm thứ tư đó là bảo tàng nghệ thuật Metropolitan. Cho dù sở thích của bạn là đương đại hay cổ đại, lịch sử hay thiên về một lĩnh vực nào đó, thì đây là một trong những địa điểm cần thiết để bạn ghé thăm ở thành phố New York. Điểm đến vô cùng thú vị cho những ai yêu thích và muốn tìm hiểu về lịch sử, văn hóa, du lịch. Viện Bảo tàng Nghệ thuật Metropolitan là một trong những viện bảo tàng lớn nhất của Hoa Kỳ, được đặt tại đại lộ số 5 của thành phố New York. Bảo tàng được xây dựng theo kiến trúc Gothic, mở cửa từ năm 1972 và hoạt động cho đến tận bây giờ. Viện bảo tàng có bộ sưu tập rất nhiều cổ vật, kiệt tác nghệ thuật từ thời Ai Cập, Hy Lạp, La Mã cho đến thời Phục Hưng, tất cả các tác phẩm trung đại, hiện đại. Địa điểm thứ 5 đó là Đài tưởng niệm quốc gia 11 tháng 9, nằm ngay tại địa điểm trung tâm thương mại thế giới New York. Chính xác là một thập kỷ sau vụ tấn công khủng bố đã cướp đi sinh mạng của 3.000 người. Vụ khủng bố chấn động thế giới, đẫm máu và đau thương nhất đối với lịch sử nước Mỹ. Đài tưởng niệm quốc gia mùng 9 tháng 11 ở thành phố New York đã khai trương vào ngày 11 tháng 9 năm 2011. Hồ nước phản chiếu ánh sáng được thiết kế đặc biệt. Trên thành hồ có khắc tên những nạn nhân đã mất. Mỗi ngày người dân đều đặt lên đó những bông hoa và nhìn xuống dòng nước tuôn trào từ bốn phía, trôi nhẹ vào lòng hồ để vào lòng đất mẹ. Thấy mọi thứ thật hư vô. Thứ sáu đó là nhà thờ Thánh Patrick, đã có lịch sử trên 150 năm tuổi.
nhà thờ Công giáo lớn nhất xứ sở cờ hoa. Nơi đây được từng xếp hạng là 11 trong số 150 công trình kiến trúc nổi tiếng nhất nước Mỹ và được bầu chọn là danh lam thắng cảnh có kiến trúc lịch sử cấp quốc gia vào năm 1976. Nơi này còn xuất hiện nhiều trong bối cảnh của những bộ phim Hollywood, các chương trình TV, tiểu thuyết đình đám. Về cấu trúc, nhà thờ này được xây dựng với vật liệu chính là gạch. Phần bên ngoài ốp đá cẩm thạch ấn tượng. Kiến trúc của nhà thờ là phong cách Tân Gothic với dáng vẻ gần giống với những nhà thờ Trung cổ châu Âu. Khuôn viên nhà thờ có thể chứa đến 2.400 chỗ ngồi, cùng nội thất ấn tượng, bàn thờ và những bức tượng có giá trị. Khu vực phía sau là bàn thờ, đó chính là hầm an nghỉ. Các tu sĩ trụ trì, các tổng giám mục đã từng phục vụ tại đây. Với nét nguy nga tráng lệ, hàng năm nhà thờ đón tiếp hơn 3 triệu lượt khách du lịch khắp nơi trên thế giới đổ về. Thứ bảy đó là quảng trường thời đại, được chọn làm ngoại cảnh cho rất nhiều bộ phim nhựa và cũng là nơi người dân thành phố cùng nhau đón chào các sự kiện trọng đại như mừng lễ Giáng sinh, năm mới, vân vân. Chính vì thế, tại đây luôn thu hút lượng lớn khách du lịch từ nhiều quốc gia khác nhau đến tham quan vào mỗi dịp. Tại Times Square thường xuyên diễn ra các lễ hội, âm nhạc, festival, danh giá hội tụ đầy đủ những minh tinh, siêu sao trên thế giới và nếu may mắn, du khách có thể gặp được thần tượng của mình. Nó được mệnh danh là giao lộ của thế giới hay đại lộ ánh sáng bởi lẽ hàng ngày có khoảng 360.000 người đi bộ qua đây. Gần đây bạn có thể ghé thăm đại lộ danh vọng Hollywood có gắn hơn 2.600 ngôi sao 5 cánh, là tên của các nhân vật nổi tiếng được phòng thương mại Hollywood vinh danh vì những đóng góp to lớn của họ. Thứ 8 đó là trung tâm thương mại Rockefeller, là trung tâm kinh tế thương mại thế giới. New York cũng là thiên đường cho các tín đồ mua sắm. Bên cạnh quảng trường thời đại, bạn có thể đến trung tâm thương mại Rockefeller để vui chơi và mua sắm. Đây là trung tâm thương mại do tỷ phú dầu mỏ Rockefeller, là người giàu nhất lịch sử nước Mỹ, từng xây dựng. Trung tâm thương mại Rockefeller là tổ hợp bao gồm 19 tòa nhà cao tầng trên diện tích 89.000 m² và trải dài 4 tuyến phố. Tại trung tâm thương mại, Rockefeller có tích hợp trung tâm mua sắm, các nhà hàng ăn uống, khu vui chơi giải trí, bảo tàng, rất nhiều điều thú vị tuyệt vời đang chờ đón. Thứ 9 là cây cầu Brooklyn. Cây cầu Brooklyn là một chứng nhân lịch sử của New York, cũng là một trong những cây cầu treo lớn nhất nước Mỹ. Cây cầu được hoàn thành năm 1883. Cây cầu Brooklyn cũng nắm giữ kỷ lục là cây cầu treo dài nhất trên thế giới đến năm 1903. Cây cầu nối liền hai khu vực thịnh vượng của New York, quận trung tâm Manhattan và khu vực có nhiều người dân nhập cư. Bởi vậy, cây cầu từng được xem là gắn liền với những giấc mơ Mỹ. Hiện nay, cây cầu có làn đường dành cho người đi bộ tham quan. Từ đây, bạn có thể ngắm nhìn được toàn cảnh thành phố New York văn minh hiện đại mà không hề tốn một khoản phí nào. Và điểm đến cuối cùng chính là phố Wall. Nhắc đến New York thì không thể không nhắc đến phố Wall. Bạn đã từng nghe qua bộ phim Sói già phố Wall chưa? Đây chính là trung tâm tài chính, chứng khoán thế giới, nơi quy tụ tập đoàn tài chính chứng khoán số 1. Chỉ cần một biến động nhỏ ở khu phố, nhưng có thể tác động đến nền kinh tế, chính trị, xã hội toàn cầu. Phố Wall là tuyến phố 8 ô trong khu vực hành chính Manhattan. Nhìn chung tuyến phố này khá là buồn tẻ với những dãy nhà giống nhau. Tuy nhiên, phố Wall đã trở thành điểm đến không thể bỏ qua bởi sự nổi tiếng của nó. Nếu có thời gian và phương tiện đi lại, mời bạn ghé thăm phố Wall và chụp một vài bức hình để làm kỷ niệm nhé. Thành phố New York tuy nhộn nhịp, giàu có, hiện đại, văn minh là thế, nhưng cũng có đan xen những khoảng trầm lặng trong lòng người dân thành phố. Bạn có thấy New York đẹp không? Để lại ý kiến dưới đây, chúng mình rất muốn nghe đấy. Trên đây là 10 địa điểm tham quan hàng đầu ở thành phố New York, Mỹ. Khi nào có dịp, mời bạn ghé thăm thử những nơi này. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi. Đừng quên ấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những trải nghiệm du lịch tuyệt vời khác dành cho bạn. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.